Duy Ma Cật Sở Thuyết Kinh. Trực chỉ đề cương. Tập 1 và 2. Giáo án trung cao cấp Phật học. Pháp Sư Thích Từ Thông. Lời tựa. Kinh Duy Ma Cật là một bộ kinh thuộc hệ tư tưởng Đại Thừa Viên Đốn, là thứ giáo lý mãn tự. Giáo lý kinh Duy Ma Cật dạy cho mọi người về pháp môn giải thoát bất tư nghì. Hành giả thực hiện được là thành Phật như Đức Phật Thích Ca và thập phương chư Phật đã thành. Ai có khả năng đoạn sạch vô minh, trừ hết phiền não thì tức thân thành Phật, và cõi nước Phật hiển hiện ngay cõi đời này. Giáo lý kinh Duy Ma Cật dạy rằng, quả vô thượng Bồ Đề không phải là cái hứa hẹn để cho mọi người mỏi mòn hy vọng ước mơ, mà con người ai cũng có khả năng đạt đến bằng nghị lực và trí tuệ của mình. Trưởng giả Duy Ma Cật là người bất tư nghì. Ngài thuyết bất tư nghì pháp, trình diễn bất tư nghì cảnh, tập hợp bất tư nghì chúng, khiến mọi người phát bất tư nghì tâm, chung quy tán thán bất tư nghì công đức của Phật. Quả vô thượng Bồ Đề Phật là mục đích đến mà Bồ Tát Duy Ma Cật vận dụng vô số bất tư nghị sự để hướng dẫn cho mọi người. Giáo lý Tiểu Thừa có đề cập phước báo nhân thiên có nói đến, nhưng nói nhân thiên để phủ định phước báo nhân thiên, đề cập Tiểu Thừa để khiển trách họ về niết bàn sở đắc. 3 lần hiện tịnh độ nhằm phổ cáo với đại chúng về thần lực bất tư nghị. Với sức thần bất tư nghị của Phật nhãn, đại chúng trông thấy cõi tịnh độ ở ngay nơi Ta Bà Uế Độ. Với sức thần bất tư nghị của tuệ nhãn, đại chúng trông thấy ngoài Ta Bà Uế Độ còn có tịnh độ của Phật Hương Tích, rực rỡ trang nghiêm và xa thẳm. Với sức thần bất tư nghị của tuệ nhãn hợp cùng Phật nhãn, đại chúng trông thấy tịnh độ của Đức Vô Động Như Lai sát nhập với Uế Độ Ta Bà mà không có tướng rộng hẹp, khiến cho đại chúng bừng tỉnh ngộ. Uế độ và tịnh độ không rời cảnh giới này. Bộ kinh Duy Ma Cật từ Tây Vực truyền sang Trung Quốc, trước sau có 6 nhà dịch. Đời Hậu Hán, năm 25 đến năm 220 Tây Lịch, Ngài Nghiêm Phật Điều dịch nhan đề Cổ Duy Ma Kinh. Đời nhà Ngô, năm 220 đến năm 280, cư sĩ Chi Khiêm dịch nhan đề Duy Ma Cật Sở Thuyết Bất Tư Nghị Pháp Môn. Đời Tây Tấn, năm 265 đến năm 317, Ngài Trúc Pháp Hộ dịch nhan đề Duy Ma Cật Sở Thuyết Pháp Môn Kinh. Ngài Trúc Pháp Lan dịch nhan đề Tỳ La Cật Kinh. Đời Diêu Tần, năm 344 đến năm 413, Ngài Cưu Ma La Thập dịch nhan đề Phật Thuyết Vô Cấu Xưng Kinh. Nội dung tư tưởng các bản dịch đại thể không khác nhau nhiều, nhưng ý nhị uyên thâm thì có sâu có cạn. Do vậy, suốt quá trình dịch sử cho đến ngày nay, các tùng lâm Phật học đều ái mộ bản dịch với nhan đề Duy Ma Cật Sở Thuyết Kinh của Tam Tạng Pháp Sư Cưu Ma La Thập. Kinh Duy Ma Cật Sở Thuyết ở Trung Hoa xưa nay tiền bối sớ giải rất nhiều. Ở Việt Nam ta, người dịch và giải trước sau cũng không ít. Tuy nhiên, do tư duy nhận thức khác nhau và góc độ nhìn ngắm không đồng, cho nên công trình phiên dịch và sớ giải kinh điển Phật có lẽ là công trình sáng tạo không ngừng, mới có thể đáp ứng yêu cầu cho nhiều căn cơ đối tượng. Phát xuất từ quan điểm nhận thức đó, nhìn qua các bản dịch tại nước ta, tôi thấy cần tham dự đóng góp kiến giải Phật học của mình. Trước là ôn cố tri tân, đồng thời cung ứng cho hàng Phật tử hữu duyên cùng đi trên con đường đạo. Kinh Duy Ma Cật Sở Thuyết của Ngài Cưu Ma La Thập, sau khi dịch ra tiếng Việt, tôi viết thêm phần trực chỉ ở sau mỗi chương hoặc sau mỗi đoạn, thay vì lời sớ giải mà các tiền bối cổ kim thường làm. Trực chỉ có nghĩa là chỉ thẳng, ý tứ tiềm ẩn, phân tích rõ nghĩa lý sâu xa bàn bạc ở kinh văn, nhằm hướng dẫn cho người đọc nắm được trọng tâm, biết rõ chủ đích từng bài pháp của mỗi vấn đề. Nhưng than ôi, ý Phật nhiệm màu trông như mây phủ ở đầu non,
Đến được đầu non, mây xa tích. Cơ thiền bản lãng tưởng chừng trăng trôi mặt nước. Hớt tan mặt nước, trăng sâu mù. Do vậy, không thể nào trực chỉ hết mọi mặt của ý kinh, cho nên tôi chọn nhan đề của công trình nho nhỏ này là Duy Ma Cật Sở Thuyết Kinh Trực Chỉ Đề Cương. Tôi hy vọng giáo án này, tôi gọi là giáo án vì những kinh luận của tôi biên soạn nhằm để triển khai hướng dẫn mọi người đệ tử Phật học chánh pháp, hành chánh pháp, sống theo chánh pháp và truyền bá chánh pháp, chứ không chủ trương đem tụng trước bàn thờ Phật. Giáo án này được đến tai tăng ni sinh trung cao cấp Phật học các trường. Tôi xem đó là một cơ hội đóng góp phần nho nhỏ của mình trong sự nghiệp tục diệm truyền đăng. Đối với hàng Phật tử tại gia, tín tâm đã phát khởi với chủng tánh đại thừa vốn có của mình. Đọc học được kinh này thì đường tu tập vững bước tiến lên, không một thế lực ma quân tà đạo nào dám lấy mắt mà nhìn, đừng nói chi chuyện manh tâm mê hoặc. Học nữa và học mãi, học cho đến khi bồ đề quả thục, nhất chân phi sắc phi không, bát nhã hoa khai, vạn pháp tức tâm tức Phật. Viết tại Huỳnh Mai Tịnh Thất, ngày 16 tháng 12 năm 1991. Pháp Sư Thích Từ Thông kính đề. Phàm lệ. Bộ kinh Duy Ma Cật Sở Thuyết gồm cả thải 14 chương, được chia thành 2 tập. Tập 1 có 5 chương và tập 2 có 9 chương. Khi nghiên cứu bộ kinh này, kính mong quý độc giả lưu ý. Thứ nhất, phần nguyên văn kinh được in chữ đứng, đó là phần dịch đúng nguyên bản của kinh văn. Thứ hai, phần thực chỉ in chữ nghiêng để cho độc giả dễ phân biệt. Phần này do bỉ nhân tôi đóng góp bằng kiến giải của riêng mình. Hy vọng phần trực chỉ sẽ giúp cho độc giả manh mối để tư duy, gợi trí nhận xét khi các ngài thiền tọa. Thứ ba, đoạn kinh văn dài có nhiều ý, tôi đánh số 1, 2, 3, vân vân. Đoạn có đánh số là có tiềm ẩn ý nghĩa sâu xa. Tôi phân tích diễn giải phần ý nghĩa tiềm ẩn đó trong phần thực chỉ sau chương hoặc sau đoạn kinh văn đó. Mấy lời kính cáo mong chư độc giả lưu tâm. Việc tác phẩm hoàn bị hay chưa, giúp ích cho đời được nhiều hay ít, thiết tưởng không có gì đáng nói. Tôi cho rằng tất cả chúng ta ngày nào còn sống trên cõi đời thì còn phải học nữa và học mãi. Pháp Sư Thích Từ Thông Cẩn Chí. Duy Ma Cật Sở Thuyết Kinh Trực Chỉ Đề Cương, tập 1. Chương thứ nhất. Cõi nước Phật. Thứ nhất, lúc bấy giờ Đức Phật trụ ở vườn xoài địa phận thành Tỳ Gia Ly, cùng với số chúng tỳ kheo và Bồ Tát đông đến hàng ngàn người. Tất cả là những người đã trồng sâu cội đức, tri hành tự tại trong sự nghiệp giải thoát giác ngộ. Các vị gìn giữ chánh đạo, làm tường thành hộ pháp, truyền bá chánh pháp, là bạn lành của chúng sinh. Thi hành nhiệm vụ nối dòng tam bảo, hàng phục ma quân chế ngự ngoại đạo. Tâm hành của các ngài thanh tịnh, xa lìa ngũ cái, thập triền, niệm định không rời, biện tài vô ngại, nói pháp lục độ, bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định, trí tuệ. Các ngài thành tựu viên mãn, được vô sanh nhẫn mà không khởi tâm sở đắc, tùy thuận căn cơ mà chuyển pháp luân, thấu rõ thực tướng các pháp, biết suốt căn tánh chúng sinh, công đức và trí tuệ vượt hơn đại chúng, tướng hảo đoan nghiêm, uy đức vòi vọi, đức tin vững chắc, thường mưa pháp nhũ độ sanh, thuyết phục nhân tâm, truyền đạt pháp âm vi diệu, thâm nhập chân lý, thấy rõ vạn pháp duyên sanh, dứt hết tà kiến, không kẹt hai bên, hoặc lậu tam giới không còn, thuyết pháp như sư tử hống, trí tuệ biện tài vô ngại, được thập lực, tứ vô sở úy, thập bát bất cộng pháp. Từng đóng bích các cửa ác thú mà hiện thân trong ngũ đạo làm vị đại y vương, tùy bệnh chúng sanh cho thuốc pháp,
Bản vị của các ngài vốn là những người đã thành tựu vô lượng công đức trang nghiêm trong cõi nước chư Phật mười phương. Thứ hai, danh hiệu của các ngài là Đẳng Quán Bồ Tát, Bất Đẳng Quán Bồ Tát, Đẳng Bất Đẳng Quán Bồ Tát, Định Tự Tại Vương Bồ Tát, Pháp Tự Tại Vương Bồ Tát, Pháp Tướng Bồ Tát, Quang Tướng Bồ Tát, Quang Nghiêm Bồ Tát, Bảo Tích Bồ Tát, Biện Tích Bồ Tát, Di Lặc Bồ Tát, Văn Thù Sư Lợi Pháp Vương Tử Bồ Tát, vân vân. Lại có Phạm Thiên Vương Đế Thích, Thiên Long Bát Bộ, có các tỳ kheo ni, U Bà Tắc, U Bà Di tham dự thính pháp rất đông. Thứ ba, hôm nay trong thành Tỳ Gia Ly có vị trưởng giả tử tên là Bảo Tích cùng với 500 trưởng giả tử, mỗi vị cầm một cây lọng thất bảo đồng đến đảnh lễ Phật, rồi cùng dâng tất cả lọng ấy cúng dường Phật. Do uy thần Phật, 500 cây lọng hợp thành một. Cõi nước trong 3.000 đại thiên thế giới, các núi Tu Di, núi Tuyết, các biển cả, sông ngòi, mặt trời, mặt trăng, vô vàn tinh tú, các thiên cung, long cung, thần cung và cảnh giới chư Phật thuyết pháp, nhập niết bàn trong 10 phương đều hiện rõ trong cây lọng báo. Đại chúng trông thấy sức thần Phật, đồng tán thán, là một sự kiện hy hữu. Đại chúng chiêm ngưỡng Phật, sững sờ không nháy mắt. Thứ tư, bấy giờ trưởng giả tử Bảo Tích thay lời đại chúng trước Phật, nói lên bài kệ, phát xuất từ lòng ái mộ tôn kính vô biên. Mắt Phật đẹp như hoa sen xanh, tâm Phật hàng trụ trong thiền định, tịnh nghiệp tích lũy từ lâu đời, đại chúng cúi đầu nguyện tu học. Sức thần Phật vượt quá nghĩ bàn, hiện rõ 10 phương vô lượng cõi. Chư Phật thuyết pháp hành Phật sự, đại chúng hết thảy được thấy nghe. Pháp vương pháp lực vượt quần sinh, thí pháp thí tài cho tất cả. Phân biệt dạy rành các pháp tướng, chân lý đệ nhất nghĩa siêu tuyệt. Thế Tôn tự tại trước các pháp, đại chúng đảnh lễ đấng pháp vương. Thuyết pháp không có cũng không không, có nhân duyên Như Lai nói có. Pháp vốn vô ngã, vô thọ giả, vậy nên thiện ác nghiệp không bao giờ mất. Khi xưa tĩnh tọa, cội Bồ Đề, được giải thoát chứng thành đại giác, diệt tâm, diệt hành ý rộng rang, cho nên chế phục hàng ngoại đạo, 3 lần chuyển pháp cõi đại thiên. Pháp luân ấy bản lai thanh tịnh, trời người chứng đạo nhờ nương đó, tam bảo từ đây hiện hữu cõi đời. Phật dùng pháp dược độ quần sanh, bệnh lão tử đại y vương là Phật, kính lễ pháp hải đức vô biên, khen chê bất động như diệu cao sơn. Tốt xấu sử dụng một tâm từ, tâm hành bình đẳng như hư không. Ai nghe đấng nhân hảo mà không kính, con dân Thế Tôn cây lọng mọn, tam thiên thế giới hiện trong đây. Đại chúng tán thán điều hy hữu, chúng con đảnh lễ đấng tam giới tôn. Đấng Pháp Vương nhiều người quy ngưỡng, tâm tịnh nhìn Phật thấy an vui, tự thấy Thế Tôn ở trước mình, đấy là sức thần bất cộng pháp. Phật thuyết pháp đồng một pháp âm, các cơ tùy hiểu hợp cơ mình, rồi tự nhủ Thế Tôn vì ta nói, đấy là thần lực pháp bất cộng. Phật thuyết pháp cùng một diệu pháp, chúng sanh tùy tánh hiểu khác nhau, dù hiểu khác mọi người đều lợi ích, đấy là thần lực pháp bất cộng. Phật thuyết pháp đồng một pháp âm, nghe ra hoặc sợ hoặc vui mừng, yếm ly trần tục hoặc đoạn nghi, đấy là thần lực pháp bất cộng. Kính lễ đấng thập lực viên mãn, kính lễ đấng vô sở úy viên mãn, kính lễ đấng bất cộng pháp viên mãn, kính lễ đấng đạo sư của chúng sinh, kính lễ đấng viễn ly tiền phượt, kính lễ đấng đã đến bờ bên kia, kính lễ đấng vượt khỏi thế gian, kính lễ đấng vĩnh ly đường sanh tử, kính lễ đấng vô sở y như hư không, không nhiễm thế gian như hoa sen, hằng trụ an nhiên hạnh không tịnh. Sau khi nói bài kệ xong, trưởng giả tử bèn thưa với Phật: Bạch Thế Tôn, 500 trưởng giả tử này đã từng phát tâm cầu vô thượng Bồ Đề. Hôm nay, chúng con muốn được nghe Phật dạy cho chúng con về cõi nước thanh tịnh của Phật,
và xin Phật dạy cho chúng con trên đường tu hành, muốn xây dựng cho mình cõi Phật thanh tịnh thì phải làm sao. Thứ năm, Phật dạy: Bảo Tích và các trưởng giả tử hãy lắng nghe. Hôm nay Như Lai sẽ dạy cho các ông về vấn đề xây dựng cho mình có được cõi Phật thanh tịnh. Này Bảo Tích, mọi tầng lớp chúng sinh chính là cõi Phật thanh tịnh của Bồ Tát. Vì sao? Vì Bồ Tát dựa trên công hạnh giáo hóa chúng sanh mà có được cõi Phật thanh tịnh. Tùy sự điều phục chúng sanh mà có được cõi Phật thanh tịnh. Tùy sự bồi dưỡng trí tuệ cho chúng sanh mà có được cõi Phật thanh tịnh. Tùy sự gieo trồng Phật chủng cho chúng sanh mà Bồ Tát có được cõi Phật thanh tịnh. Này Bảo Tích, Bồ Tát có được cõi Phật thanh tịnh là dựa trên công hạnh làm lợi lạc cho chúng sanh. Ví như người muốn xây cất lâu đài phải xây nền móng trên đất vậy. Nếu không có đất, không thể xây cất lâu đài. Lại cũng ví như hoa sen. Sen không mọc trên đỉnh núi đá cao trơ trọi. Sen và hoa sen phải được mọc và trổ tự bùng lầy. Bồ Tát cũng như vậy. Do làm lợi lạc cho chúng sanh mà Bồ Tát có được cõi Phật thanh tịnh và nhận thấy cõi nước Phật ấy. Này Bảo Tích, ông nên biết, Bồ Tát xây dựng cõi Phật cho mình bằng trực tâm. Vì vậy, khi thành Phật, không còn chất lòn cuối nịnh bợ ở con người. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng thâm tâm. Vì vậy, khi thành Phật, đầy đủ tất cả công đức lành. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng Bồ Đề tâm. Vì vậy, khi thành Phật, Phật chỉ nói Pháp Đại Thừa. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng việc làm bố thí. Vì vậy, khi thành Phật, viên mãn hạnh xả ly. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng công đức trì giới. Vì vậy, khi thành Phật, thập thiện nghiệp đạo viên mãn. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng hạnh nhẫn nhục. Vì vậy, khi thành Phật, có đủ 32 tướng hảo trang nghiêm. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng sức tinh tấn. Vì vậy, khi thành Phật, chỉ có phát triển công đức lành. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng thiền định. Vì vậy, khi thành Phật, thường bất loạn trong sự nhiếp tâm. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng trí tuệ. Vì vậy, khi Bồ Tát thành Phật, cõi nước chỉ có chúng sanh chánh định. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng tứ vô lượng tâm. Vì vậy, khi thành Phật, từ bi hỷ xả thành tựu viên mãn. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng tứ nhiếp pháp. Vì vậy, khi thành Phật, có đầy đủ chánh pháp để hóa độ chúng sanh. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng phương tiện. Vì vậy, khi thành Phật, vận dụng cách độ sanh tùy ý. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng 37 phẩm trợ đạo. Vì vậy, khi thành Phật, pháp tứ niệm xứ, tứ chánh cần, tứ như ý túc, ngũ căn, ngũ lực, thất giác chi và bát chánh đạo đầy đủ. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng hồi hướng tâm. Vì vậy, khi thành Phật, đầy đủ tất cả công đức. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng sự thuyết pháp, dạy cho mọi người dứt trừ nhân bát nạn. Vì vậy, khi thành Phật, không còn cái nhân sanh trong tam đồ. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng tự giữ giới hạnh, không chê bai chỗ sai khuyết của người khác. Vì vậy, khi thành Phật, không có cái từ phạm giới. Bồ Tát xây dựng cõi Phật bằng thập thiện nghiệp. Vì vậy, khi thành Phật, không chết yểu, phạm hạnh toàn vẹn, lời nói chắc thật, ngôn âm dịu dàng, quyến thuộc thân thương, hòa giải khéo léo, không có tật đố, không có phẫn nộ. Mọi cử chỉ hành động đều lợi ích cho chúng sanh. Như thế đó, Bảo Tích, dựa trên trực tâm mà phát hạnh, do phát hạnh mà được thâm tâm, do thâm tâm mà ý được điều phục, do ý điều phục mà việc làm đúng lời nói, do lời nói và việc làm đúng mà được hồi hướng, do hồi hướng mà có phương tiện, do phương tiện mà hóa độ chúng sanh, do hóa độ chúng sanh mà có được cõi Phật thanh tịnh, do cõi Phật thanh tịnh mà thuyết pháp thanh tịnh, do thuyết pháp thanh tịnh mà trí tuệ thanh tịnh, do trí tuệ thanh tịnh mà tâm thanh tịnh, do tâm thanh tịnh mà có tất cả công đức thanh tịnh. Như thế đó, Bảo Tích,
Bồ Tát muốn có cõi thanh tịnh thì phải tu sửa tâm mình thanh tịnh. Tâm thanh tịnh thì Bồ Tát có cõi Phật thanh tịnh. Thứ sáu, lúc bấy giờ ông Xá Lợi Phất khởi ý hoài nghi rằng nếu tâm Bồ Tát thanh tịnh thì có cõi nước Phật thanh tịnh. Vậy Thế Tôn ta xưa kia khi tu nhân hành Bồ Tát hạnh, có lẽ nào tâm không thanh tịnh hay sao, mà cõi Phật ngày nay không thanh tịnh như thế này? Phật biết ý niệm hoài nghi của ông Xá Lợi Phất, liền bảo: Xá Lợi Phất, ông nghĩ thế nào? Mặt trời mặt trăng há chẳng sáng sao? Thế mà những người mù không thấy. Ông Xá Lợi Phất thưa: Bạch Thế Tôn, có, mặt trời mặt trăng vẫn sáng, nhưng người mù không thấy, lỗi tại mắt họ mù. Phật dạy: Xá Lợi Phất, do vì tội chướng của chúng sanh làm cho chúng sanh không thấy cõi nước thanh tịnh trang nghiêm của Phật, chứ không phải cõi nước của Phật không thanh tịnh trang nghiêm. Xá Lợi Phất, cõi nước của Phật vốn thanh tịnh, tại ông không thấy. Bấy giờ trời Loa Kế Phạm Vương nói với ông Xá Lợi Phất: Ông đừng nghĩ như vậy, không nên cho rằng cõi Phật của Thế Tôn ta không thanh tịnh. Chính tôi thấy cõi Phật Thích Ca Mâu Ni thanh tịnh như cung của trời tự tại, như cõi nước của chư Phật trong 10 phương. Ông Xá Lợi Phất nói: Tôi thấy cõi này gò nõng, gai góc, núi non, rừng rú và nhiều những thứ cấu uế. Loa Kế Phạm Vương nói: Tại vì tâm của Ngài còn phân biệt thấp cao, cho nên Ngài thấy cảnh giới có thấp cao, gò nõng. Tại Ngài không sử dụng tuệ nhãn, cho nên Ngài thấy cõi nước Phật không thanh tịnh. Thưa Ngài Xá Lợi Phất, Bồ Tát nhìn thấy tất cả chúng sanh bằng cái thấy bình đẳng, phát xuất từ thâm tâm thanh tịnh và sử dụng trí tuệ thanh tịnh, thì Ngài sẽ thấy cõi nước Phật thanh tịnh. Bấy giờ, Đức Phật dùng ngón chân ấn xuống đất, tức thì 3.000 đại thiên thế giới hiển hiện trang nghiêm đẹp đẽ, như muôn ngàn thứ trân bảo hợp thành, chẳng khác gì cõi nước của Đức Phật bảo trang nghiêm, kết hợp bằng vô lượng bảo trang nghiêm công đức. Đại chúng xem thấy hớn hở vui mừng và tán thán là việc thế gian chưa từng có. Mọi người bỗng nhiên tự thấy mình đang ngồi trên tòa sen báo. Phật bảo: Xá Lợi Phất, ông đã thấy cõi Phật trang nghiêm thanh tịnh ấy chưa? Bạch Thế Tôn, ông Xá Lợi Phất thưa: Đúng vậy, Thế Tôn, việc này từ trước đến nay con chưa từng thấy và cũng chưa được nghe. Xá Lợi Phất, cõi nước Phật của ta thường thanh tịnh trang nghiêm như thế, chỉ vì người nghiệp chướng nặng nề, phước đức mỏng manh mà thấy toàn những cảnh bất tịnh nhơ xấu, cũng như số chư thiên cùng thọ dụng một bát quý đựng cơm. Vậy mà tùy phước đức của mỗi chư thiên mà màu cơm và mùi hương có khác. Xá Lợi Phất, nếu tâm của người thanh tịnh thì nhìn thấy cõi này là cõi vô lượng công đức trang nghiêm thanh tịnh. Đang lúc Phật hiện cõi nước trang nghiêm thanh tịnh và dạy về chân lý liễu nghĩa thượng thừa này, thì Bảo Tích và 500 trưởng giả tử cùng thể nhập được vô sanh pháp nhẫn. Rất nhiều người phát tâm cầu vô thượng Bồ Đề, nhiều hàng trời người tỏ ngộ pháp hữu vi vô thường, xa lìa trần cấu, tâm ý rỗng rang trong sáng. Đức Phật thâu nhiếp thần lực, thế giới ta bà trở lại trạng thái cũ, vẻ đẹp trang nghiêm thanh tịnh không còn. Trực chỉ: thứ nhất, Phật quốc là cõi nước Phật, nói cách khác là cảnh giới của con người tỉnh thức hoàn toàn và giác ngộ chân lý trọn vẹn. Cõi nước Phật không ở cao cũng chẳng phải ở xa. Cõi nước Phật tại tâm người dứt hết các vô minh phiền não, tâm người sáng suốt giác ngộ chân lý trọn vẹn và sống đúng chân lý, thì tâm đó là Phật. Người có tâm Phật ở đâu thì cõi nước đó trở thành cõi nước Phật, là Phật quốc. Thế cho nên cõi ta bà đối với chúng sanh là cõi chúng sanh phải chịu nhiều khổ lụy bất bình. Vậy mà đối với Đức Thích Ca Mâu Ni Phật thì ngay nơi cõi ta bà trở thành Phật quốc đẹp đẽ trang nghiêm thanh tịnh. Tùy kỳ tâm tịnh tắc Phật độ tịnh. Hễ tâm người thanh tịnh thì có cõi Phật thanh tịnh. Thứ hai,
danh hiệu của Bồ Tát tiêu biểu cho đức độ và hạnh nguyện của vị Bồ Tát đó. Đẳng quán Bồ Tát là vị Bồ Tát thường sử dụng quán trí nhận thức vạn pháp bên mặt bình đẳng trên phương diện bản thể chung cùng. Bất đẳng quán Bồ Tát là vị Bồ Tát thường sử dụng quán trí nhận thức vạn pháp bên mặt sai biệt trên phương diện hiện tượng tùy duyên. Đẳng bất đẳng quán Bồ Tát là vị Bồ Tát vận dụng quán trí toàn diện nhận thức vạn pháp cả hai mặt bản thể và hiện tượng, bình đẳng lẫn sai biệt. Tất cả Bồ Tát qua danh hiệu, người học Phật có thể nhận biết tổng quát về các ngài. Thứ ba, Phật nhận 500 cây lọng của các trưởng giả tử cúng dường. Phật dùng sức thần hợp 500 cây lọng thành một. Hiện tượng này nhằm dạy cho đại chúng bài pháp. Tất cả là một và một là tất cả. Hiện tượng vạn pháp duyên sanh nhiều vô lượng, nhưng bản thể của chúng thì chung cùng. Trong một cái này có chất liệu của tất cả cái kia, trong những cái kia có chất liệu của một cái này. Tam thiên đại thiên thế giới và cõi nước của chư Phật trong 10 phương hiện rõ trong cây lọng. Sự kiện đó, Đức Phật muốn dạy cho đại chúng bài pháp nhất chân pháp giới và pháp giới bất nhị. Khi mê thì tứ thánh lục phàm có thanh giới, có khổ có vui. Nhưng nhìn pháp giới qua Phật nhãn, qua sức thần Phật thì pháp giới trở thành nhất chân, xóa hết ranh giới phân chia và ngăn cách. Người đời mơ ước cái thế giới đại đồng, nguyên tắc chung cũng gần giống như vậy. Khi con người giác ngộ thân tương nhau như ruột thịt, thì bờ cõi đất nước còn ngăn ranh cách giới để làm gì? Thứ tư, các trưởng giả tử vì quá kính mộ nói kệ tán thán Phật. Việc làm đó đáng khen, nhưng những lời lẽ tán thán đó chẳng khác nào trẻ con khen ngọc kim cương đẹp. Làm sao lũ trẻ hiểu hết được giá trị màu sắc của ngọc kim cương? Thứ năm, muốn có cõi Phật thanh tịnh, trước phải tịnh tâm. Tâm thanh tịnh thì có cõi Phật thanh tịnh. Muốn xây dựng cõi Phật, Bồ Tát phải dựa nơi chúng sanh. Chúng sanh là cơ sở để Bồ Tát xây dựng cõi Phật cho mình. Bồ Tát rời chúng sanh thì không còn đối tượng để thi thố Bồ Tát hạnh. Xây lâu đài phải xây ở đất, cũng như hoa sen đẹp phải mọc từ bùn. Do có chúng sanh, do sự điều phục và giáo hóa chúng sanh, Bồ Tát xây dựng cho mình lâu đài Phật quốc. Dựa trên cơ sở chúng sanh, Bồ Tát có thể thực hiện trực tâm, thâm tâm, bồ đề tâm, tứ vô lượng tâm, bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định, trí tuệ. Đó là chất liệu Bồ Tát xây dựng nên cõi Phật. Thứ sáu, cõi Phật của Đức Phật Thích Ca vẫn trang nghiêm thanh tịnh, không thua kém gì cõi nước của chư Phật trong 10 phương. Thế mà ông xá lợi Phất lại thấy không thanh tịnh, chẳng trang nghiêm. Cái ví dụ người mù đứng dưới ánh nắng ban mai trước cảnh trăm hoa đua nở mà chàng ta không hề thấy sáng, cũng chẳng có gì đẹp đẽ tí nào. Lỗi đó tại ai? Mọi người đã rõ. Chương thứ hai, phương tiện. Thứ nhất, bấy giờ thành Tỳ Gia Ly có một vị trưởng giả tên là Duy Ma Cật. Trưởng giả Duy Ma Cật là người đã từng cúng dường vô lượng chư Phật, gốc rễ lành trồng sâu, cho nên ông đã được vô sanh pháp nhẫn. Trong hàng Bồ Tát, Duy Ma Cật là vị Bồ Tát biện tài vô ngại, du hí thần thông, hàng phục các ma được vô sự úy, thể nhập sâu sắc các pháp môn, trí tuệ siêu tuyệt, phương tiện linh hoạt, biết rõ tâm tưởng của chúng sanh, phân biệt độn căn, lợi căn của đối tượng. Ở trong Phật đạo từ lâu, đã thuần thục thâm tín đại thừa, việc làm vững chãi, suy nghĩ chín chắn, trụ oai nghi Phật, tâm lớn như biển, chư Phật ngợi khen, hàng trời cung kính. Vì muốn độ người, trưởng giả Duy Ma Cật phương tiện ở thành Tỳ Gia Ly. Thứ hai, vì muốn cảm hóa những người nghèo, Ngài Duy Ma Cật bố thí rất nhiều của cải. Để cảm hóa người phạm giới, Ngài trì giới thanh tịnh. Để cảm hóa người nóng nảy, Ngài biểu lộ hạnh kiên nhẫn ôn hòa. Để độ người giải đãi, Ngài thực hành tinh tấn. Để cảm hóa người loạn tâm, Ngài thiền định nhất tâm. Để cảm hóa người vô trí, Ngài hướng dẫn phát huy trí tuệ. Dù Ngài là bạch y mà phụng trì luật hạnh của Sa môn,
Dù ở tại gia mà không lưu luyến tam giới, giả có vợ con mà thường tu phạm hạnh, hiện có quyến thuộc mà thường thích viễn ly. Dù phục sức đồ quý mà lòng cưu mang thân tướng hảo, dù có ăn uống như thế gian, vị chính là vui trong thiền định. Có lúc tham gia sòng bạc, cốt yếu nhằm để độ người, lúc tùy thuận ngoại đạo mà chánh tín không lung lạc, đọc hiểu suốt sách vở thế gian mà thường vui với giáo pháp Phật, nhằm cảm hóa mọi người mà giữ gìn chánh pháp, kinh doanh được tiền của nhưng chẳng lấy đó làm vui, dạo chơi khắp phố phường để làm điều lợi ích chúng sanh. Có lúc tham gia trị chánh nhằm để cứu độ quốc dân, có khi tham dự các diễn đàn hội thảo, cốt lèo lái hướng dẫn mọi người đi vào đường chánh đạo đại thừa. Vào học đường nhằm để dẫn dắt tuổi thơ, có lúc đến thanh lâu nhằm chỉ rõ cho mọi người tai họa của ái dục. Vào quán rượu như mọi người nhằm để nêu gương tự chủ. Thứ ba, ở cương vị trưởng giả, ông Duy Ma Cật gương mẫu trong hàng trưởng giả, vì họ mà nói chánh pháp. Ở trong cư sĩ, gương mẫu trong hàng cư sĩ, dứt hết các tham nhiễm tầm thường. Ở trong dòng sát đế lỵ, gương mẫu trong hàng sát đế lỵ, để dạy họ về đức nhẫn nhục. Ở trong dòng Bà La Môn, gương mẫu trong hàng Bà La Môn, dạy trừ bỏ tánh ngã mạn. Ở trong nội chính đại thần, gương mẫu trong hàng đại thần nhằm dạy họ học chánh pháp. Ở trong hàng vương tử, gương mẫu trong hàng vương tử để dạy họ về đạo lý hiếu trung. Ở trong nội quan, gương mẫu trong hàng hoạn quan để dạy các cung tần về chánh tâm chánh hạnh. Ở trong thứ dân, gương mẫu trong hàng thứ dân để hướng dẫn họ làm điều phước thiện. Ở trong hàng phạm thiên, gương mẫu trong các phạm thiên để dạy họ tu về thắng tuệ. Ở trong đế thích, gương mẫu trong hàng đế thích nhằm dạy họ về chân lý vô thường của hiện tượng vạn pháp. Ở trong cương vị hộ thế thì gương mẫu trong hàng hộ thế nhằm hộ độ nhân dân lạc nghiệp an cư. Duy Ma Cật trưởng giả vận dụng vô số phương tiện như thế để đem lại lợi lạc chúng sanh, và hôm nay trưởng giả lại hiện thân có bệnh. Nghe trưởng giả Duy Ma Cật bị bệnh, quốc vương đại thần trưởng giả cư sĩ Bà La Môn, các vương tử và các thân thuộc cả mấy ngàn người lần lượt đến tịnh thất của trưởng giả để vấn an. Nhân cơ hội có nhiều người đến thăm bệnh, Duy Ma Cật trưởng giả thừa cơ thuyết chánh pháp. Thứ tư, thưa chư nhân giả, thân này vô thường, không mạnh, không dai, không bền, không chắc. Nó là cái thứ mau mục nát, dễ rệu rã, chẳng đáng tin cậy. Nó là cái khối chứa nhóm các khổ đau, buồn phiền và nhiều bệnh tật. Thứ năm, thưa chư nhân giả, người trí không tin cậy ở thân. Nó như bọt nước không thể cầm nắm, như bong bóng không tồn tại được lâu. Như bóng nắng, do khát ái mà thấy có. Thân này như cây chuối do bẹ họp lại thành cây, trong đó không có cái nào rắn chắc. Thân này như huyễn từ điên đảo khởi sanh. Thân này như mộng, do vọng kiến thực chẳng có gì. Thân này như ảnh, do nghiệp duyên hiện. Thân này như vang, do nhân duyên mà có. Thân này như mây nổi, phút chốc tan mất. Thân này như chớp niệm, niệm không ngừng. Thân này vô chủ, ví như đất. Thân này vô ngã, ví như lửa. Thân này vô thọ, ví như gió. Thân này vô nhân, ví như nước. Thân này không thật, vì là sự tổ hợp của tứ đại. Thân này vốn không, vì không có ngã, ngã sở. Thân này vô tri như cỏ cây, ngói gạch. Thân này vô tác giả, do sức gió nghiệp chuyển sanh. Thân này bất tịnh, đầy nhảy uế trượt xấu xa. Thân này tạm bợ, rỗng không, dù có ăn mặc tắm rửa, nhưng chung quy cũng tiêu ma hoại diệt. Thân này là tai họa, chứa nhóm 101 bệnh khổ sầu đau. Thân này như giếng trên đất gò, bao nhiêu lão bệnh bức ngặt thường xuyên. Thân này không cố định, vì không biết sẽ chết lúc nào. Thân này như rắn độc, như giặc thù, như hội tụ hư không, do ngũ ấm lục nhập, thập nhị xứ, thập bát giới gá hộp mà hình thành. Thứ sáu, thưa chư nhẫn giả, phải sanh tâm khinh rẻ cái thân này, và nên sanh tâm ham mến thân Phật. Vì thân Phật là pháp thân, thân Phật từ vô lượng công đức trí tuệ sanh.
từ giới định tuệ, giải thoát và giải thoát tri kiến sanh, từ từ bi hỷ xả sanh, từ bố thí trì giới nhẫn nhục tinh tấn thiền định trí tuệ sanh, từ phương tiện sanh, từ lục thông sanh, từ tam minh sanh, từ 37 phần trợ đạo sanh, từ chỉ quán sanh, từ thập lực tứ vô sự úy thập bát bất cộng pháp sanh, từ chỗ dứt hết tất cả các pháp bất thiện, chứa nhóm tất cả thiện pháp sanh, từ chân thật sanh, từ không phóng dật sanh, từ vô lượng pháp thanh tịnh như thế mà sanh thân Như Lai. Thưa chư nhân giả, muốn được thân Phật, muốn vứt bỏ cái thân nhiều bệnh khổ của chúng sanh thì phải phát tâm vô thượng Bồ Đề. Trưởng giả Duy Ma Cật vì những người đến thăm bệnh nói những pháp ứng cơ như thế, khiến cho vô số nghìn người phát tâm vô thượng Bồ Đề. Trực chỉ thứ nhất, tạo cái cớ quy tụ đông người đến để thuyết pháp. Bồ Tát Duy Ma Cật không bệnh giả bệnh, đó là phương tiện về việc làm. Pháp được nói ở phẩm kinh này chưa đá động gì đến Pháp Đại Thừa, chỉ nói thuần Pháp Tiểu Thừa, đó là phương tiện về thuyết pháp, hướng dẫn tư tưởng của đại chúng từ suy nghĩ về thân để chán ngán xem thường thân, vì sự mục mỡ, sự bất tịnh, sự không bền chắc. Khuyến khích mọi người hãy phát tâm ham mộ Phật thân. Thân Phật là thân kim cang bất hoại, cô độc bởi vô lượng công đức, và là sự thể hiện của Bồ Đề Niết Bàn vô thượng. Đó là phương tiện về tư tưởng trong sự nghiệp giáo hóa độ sinh. Thứ hai, qua thành tích, Bồ Tát Duy Ma Cật có gần đủ những đức tánh từ bi trí tuệ phương tiện biện tài của Phật. Bồ Tát Duy Ma Cật rõ là thành phần tích hạ bản cao, thành ý chánh tâm tu thân tề gia trị quốc bình thiên hạ. Đó là đạo đức của các nhà chánh trị cổ kim, vì sự nghiệp ích quốc lợi dân cho một nước. Bồ Tát Duy Ma Cật ở giai cấp nào gương mẫu trong giai cấp đó. Có vậy chúng sinh mới nghe, mới tin, mới phục, thì lý tưởng và mục đích của Bồ Tát mới hiện thực và tồn tại ở lòng chúng sanh. Thứ ba, muốn bắt hùng phải vào hang cọp, muốn cảm hóa giới nào phải đồng sự với họ. Đường lối đó Bồ Tát Quán Thế Âm đã làm, dù là thủ đoạn nhưng đem lại hiệu quả cao. Thực ra thủ đoạn và phương tiện là một, là thủ đoạn hay là phương tiện chỉ biết sau khi kết quả của việc làm cụ thể hình thành. Thứ tư, thân vô thường, khổ vô ngã, bất tịnh. Thân như mộng huyễn, bào ảnh, như ba tiêu, như càng thác bà thành, cần phải yếm ly khinh rẻ nó. Đó là cách nhìn của chủng tánh tiểu thừa. Chừng nào nhận thấy được cái đức thường, lạc, ngã, tịnh của hiện tượng vạn pháp, mới là người đích thực chứng ngộ chân lý. Đó là cái thấy của người chủng tánh đại thừa. Thứ năm, yếm ly thân này ham cầu thân Phật, chưa phải là người thể nhập tri kiến Phật của chính mình. Vì vậy, pháp mà Bồ Tát Duy Ma Cật thuyết ở phẩm kinh này là pháp phương tiện. Chương thứ ba, Thanh văn. Một La Mã, vấn đề thiền. Bấy giờ trưởng giả Duy Ma Cật tự nghĩ, nay mình muốn nhóm bệnh nằm một mình một giường và một thất. Đức Thế Tôn là bậc đại từ rồi đây, thế nào cũng xót thương và sai người đến thăm bệnh. Phật biết thâm ý của trưởng giả Duy Ma Cật, bèn gọi ông Xá Lợi Phất đến và bảo: Một nhỏ, Xá Lợi Phất, thầy hãy đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật, hiện nay ông ấy có bệnh. Ông Xá Lợi Phất thưa: Bạch Thế Tôn, con xin Thế Tôn thương cho, con không kham lãnh trách nhiệm đến thăm bệnh ông ấy. Bạch Thế Tôn, vì trước đây có một hôm nọ, con đang ở trong rừng ngồi thiền dưới một cội cây, tình cờ ông Duy Ma Cật đến nói với con rằng: Thưa ngài Xá Lợi Phất, ngài bất tất phải ngồi như thế mới là ngồi thiền. Luận về việc ngồi thiền, thiền giả không dính mắc tam giới mà thân tâm vẫn sinh hoạt mới là ngồi thiền. Sinh hoạt trong oai nghi như bình nhật mà không rời diệt tận định mới là ngồi thiền. Làm mọi việc như kẻ phàm phu mà không sao lãng đạo pháp mới là ngồi thiền. Tâm không cột vào trong cũng không tản mạn ra ngoài mới là ngồi thiền.
Trước bao nhiêu tà kiến, bao nhiêu dị thuyết, bao nhiêu chuyện mê tín hoang đường, mà tâm không lay động, không bị mê hoặc, cám dỗ, siêu lòng. Vững tâm trong 37 phần trợ đạo, thế mới là ngồi thiền. Không khởi tâm đoạn trừ phiền não mà vẫn có niết bàn, thế mới là ngồi thiền. Ngồi được như thế thì đó là thứ thiền được Phật ngợi khen và ấn khả, thưa Ngài Xá Lợi Phất. Bạch Thế Tôn, ông Xá Lợi Phất thưa, sau khi con nghe những lời như thế, con lặng người ra gần như sảng sốt, chẳng trả lời được với ông Duy Ma Cật câu nào. Vì vậy con không dám lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh. Trực chỉ số 1 nhỏ. Thiền là pháp môn tu phổ biến trong đạo Phật. Sau Phật Niết Bàn, giáo lý Phật bị phân hóa, tùy căn cơ nhận thức họ chia thành bộ phái. Từ bộ phái tiến tới chỗ kiến lập tông chỉ riêng, từ đó có cái từ tông phái. Lập trường của các tông phái tiểu dị đại đồng, nghĩa là bên mặt hình thức thì mỗi tông phái có khác, nhưng tất cả đều sử dụng chất liệu thiền để phát huy hiệu quả trên đường thăng tiến Bồ đề vô thượng. Tu mà không có thiền giống như ăn cơm không có muối, dù có được ăn nhưng yếu đuối, èo uột, ngày chết chẳng còn xa. Người thọ tam quy ngũ giới cũng phải học thiền. Có thiền mới nhớ Phật, nhớ Pháp, nhớ Tăng. Có thiền mới chặn đứng những việc sai trái mình sắp làm. Tu thập thiện nghiệp để hưởng phước báo người trời cũng phải học thiền, tham thiền. Sơ thiền tham đề tài ly cấp 1, nhị thiền tham đề tài định, tam thiền tham đề tài ly cấp 2, tứ thiền tham đề tài xả. Đó là quá trình hành thiền của Thiên Thừa Phật giáo. Để được A-la-hán quả, thiền phải tích cực hơn nhiều, phải thường xuyên liên tục để thu nhiếp tâm và làm chủ tự tâm. Vì vậy, Ngài Xá Lợi Phất say sưa trong tĩnh tọa ở mé suối chân rừng, Ngài Di Ma Cật có dịp gặp gỡ luận đàm thiền vị. 37 phần trợ đạo là đề mục thiền của hàng Thanh Văn Tham Tọa. Tứ niệm xứ có 4. Thứ nhất, quán thân bất tịnh. Thứ hai, quán thọ thị khổ. Thứ ba, quán tâm vô thường. Thứ tư, quán pháp vô ngã. Tứ chánh cần có 4. Thứ nhất, việc ác chưa sanh, cố gắng ngăn chặn. Thứ hai, việc ác đã sanh, cố gắng dứt trừ. Thứ ba, việc thiện đã sanh, cố gắng phát triển. Thứ tư, việc thiện chưa sanh, cố gắng phát khởi. Tứ như ý túc có 4. Thứ nhất, mong muốn điều thiện. Thứ hai, tinh tấn làm thiện. Thứ ba, vui làm được việc thiện. Thứ 4, quyết tâm không rời việc thiện. Ngũ căn có 5. Thứ nhất, luôn bồi dưỡng đức tinh tam bảo. Thứ hai, tinh tấn trên đường đạo. Thứ ba, luôn nhớ Phật Pháp Tăng. Thứ tư, luôn bồi dưỡng định lực. Thứ năm, luôn bồi dưỡng và nâng cao trí tuệ. Ngũ lục có 5. Thứ nhất, tính tâm kiên cố. Thứ hai, tinh tấn kiên cố. Thứ ba, niệm tưởng kiên cố. Thứ tư, định tâm kiên cố. Thứ năm, tuệ giác kiên cố. Thất giác chi có 7. Thứ nhất, trạch pháp. Thứ hai, tinh tấn. Thứ ba, hỷ. Thứ tư, khinh an. Thứ năm, niệm. Thứ sáu, định. Thứ bảy, xả. Bát chánh đạo có 8. Thứ nhất, chánh kiến. Thứ hai, chánh tư duy. Thứ ba, chánh ngữ. Thứ tư, chánh nghiệp. Thứ năm, chánh mạng. Thứ sáu, chánh tinh tấn. Thứ bảy, chánh niệm. Thứ 8, chánh định. Bồ Tát Thừa thì hành thiền và phát huy thiền theo quá trình tiệm tiến qua lục độ. Lục độ có 6. Thứ nhất, bố thí thiền. Thứ hai, trì giới thiền. Thứ ba, nhẫn nhục thiền. Thứ tư, tinh tấn thiền. Thứ năm, thiền định thiền. Thứ sáu, trí tuệ thiền. 5 độ trước, thiền phát huy phước đức. Độ thứ 6, thiền phát huy trí tuệ. Để Bồ Tát hoàn thành phước tuệ song tu và chuẩn bị bước lên đỉnh cao Bồ đề vô thượng. Đến Phật quả gọi là Như Lai thiền. Huyền Giác Thiền Sư nói: đốn giác liễu Như Lai thiền,
lục độ vạn hạnh thể trung viên. Bồ Tát Duy Ma Cật luận về thiền và giới thiệu cho Ngài Xá Lợi Phất về Như Lai Thiền ấy. Như Lai Thiền không nhất thiết phải tọa mới có thiền. Như Lai Thiền đi, đứng, nằm, ngồi đều thiền và hiệu quả như nhau. Thiền định có nghĩa tư duy tu. Đối cảnh thì tư duy, có đề tài thì quán chiếu, không luận đi, đứng, nằm, ngồi. Thiền định còn có nghĩa tĩnh lự. Thiền giả tư lự một đề tài trong lúc tâm thật yên tĩnh. Một câu thoại đầu là một đề tài, một công án là một đề tài. Thoại đầu công án là đề tài cũ sao chép của người xưa, có đề tài lạc hậu không còn tác dụng trong thời hiện đại. Thiền giả có thể sáng tác đề tài thiền trong mọi chốn nơi, ở mọi hoàn cảnh và mọi thời gian. Rút lại, thiền là pháp tu phổ biến trong toàn bộ giáo lý Phật. Học kinh luật luận rồi phải hành thiền mới đem lại kết quả. Các tông, Thiền Tông, Hoa Nghiêm Tông, Pháp Hoa Tông triển khai thiền thiên nặng về pháp tánh. Duy Thức Tông, Tam Luận Tông, Luật Tông, Tịnh Độ Tông, Chân Ngôn Tông triển khai thiền thiên nặng về pháp tướng. Do vậy, chỗ ở của người tu sĩ Phật giáo được gọi thiền môn. Hai La Mã. Vấn đề thuyết pháp. Đức Phật gọi ông Đại Mục Kiền Liên bảo: Mục Kiền Liên, thầy hãy đến thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Ông Mục Kiền Liên thưa: Bạch Thế Tôn, con không dám lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh ông ấy. Bạch Thế Tôn, trước đây có lần con đi vào thành Tỳ Gia Ly, trong một thôn xóm nọ, con vì một nhóm cư sĩ nói pháp cho họ nghe. Bấy giờ trưởng giả Duy Ma Cật đến nói với con rằng: Số một nhỏ, thưa Ngài Mục Kiền Liên, vì hàng bạch y cư sĩ nói pháp, Ngài không nên nói những pháp như vậy. Phàm nói pháp, phải nói pháp như của pháp. Bởi vì pháp không có tướng chúng sanh, xa lìa sự cấu nhiễm về chúng sanh. Pháp không có tướng thọ mệnh, xa lìa sanh tử u bi. Pháp không có tướng nhân, vì thời gian trước và thời gian sau không phải một. Pháp thường vắng lặng, vì dứt bặt các tướng. Pháp ly tất cả tướng, vì nó không phải đối tượng sở duyên. Pháp không có tên, không có lời để gọi, vì ngoài sự nghỉ ngơi nói năng. Pháp không có gì để nói, vì nó ly các giác quán. Pháp không hình tướng, vì nó như hư không. Pháp không như trò giỡn, vì nó hoàn toàn rỗng lặng. Pháp không phải là ngã sở, vì nó rời ngoài ngã sở. Pháp không thể phân biệt, vì nó vượt ngoài sự nhận thức đánh giá. Pháp không có thể so sánh, vì nó không ở trong vòng đối đãi. Pháp không lệ thuộc vào nhân, vì Pháp tồn tại ở duyên. Pháp hòa đồng Pháp tánh, vì nó dung nhập với Pháp tánh. Pháp tùy thuận với Pháp như, vì nó không chỗ tùy. Pháp trụ nơi thực tế, vì Pháp bất đồng với bên hữu, bên vô, bên đoạn, bên thường. Pháp không có dao động, vì nó không tương can với lục trần. Pháp không có đến đi, vì Pháp vốn là bất trụ. Pháp thuận với không, tùy vô tướng, hợp với vô tác. Pháp rời tốt xấu, Pháp không tăng nhiều, không giảm thiểu. Pháp không có chỗ quy thú, nó vượt qua nhãn, nhĩ, tỷ, thiệt, thân, tâm. Pháp không có cao thấp. Pháp thường trú bất động. Pháp xa lìa tất cả sự nghỉ ngơi và thi thố. Thưa Ngài Đại Kiền Liên, Pháp như thế thì làm sao mà có thể nói được? Luận đến chỗ cứu kính của vấn đề thuyết Pháp thì người nói không nói gì hết, không phô bày gì hết. Người nghe không nghe gì hết và không được có một sở đắc nào. Ví như ảo thuật sư làm ra người ảo lại nói chuyện ảo. Phải xác lập ý thức kiên định như thế rồi mới nên thuyết Pháp. Thứ hai nhỏ, còn nữa, thưa Ngài Mục Kiền Liên, người thuyết Pháp phải biết căn tánh chúng sanh. Trước một hay nhiều đối tượng phải đọc thấy rõ ràng căn tánh của họ lợi hay độn. Phải lấy tâm đại bi mà khen ngợi đại thừa. Phải nghĩ rằng thuyết Pháp là truyền bá, duy trì cho ngôi tam bảo, cửu trụ thế gian. Thuyết Pháp nhằm để báo đáp thâm ân Phật. Phải lập chí như vậy, rồi sau mới thuyết Pháp.
Bạch Thế Tôn, ông Mục Kiền Liên thưa, sau khi trưởng giả Duy Ma Cật nói thời pháp đó, có 800 cư sĩ phát tâm vô thượng Bồ Đề. Bạch Thế Tôn, con không được biện tài như thế, cho nên con không dám lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Trực chỉ số 1 nhỏ. Pháp có pháp tánh và pháp tướng, pháp liễu nghĩa, pháp bất liễu nghĩa, pháp đại thừa, pháp tiểu thừa. Về pháp tánh, khởi ý nghĩ cả sai, mở lời nói không đúng. Bồ Tát Duy Ma Cật gọi thứ pháp tánh đó là pháp như. Như có nghĩa là tự nó sao để vậy. Đừng nói bàn, đừng nghĩ ngợi, vì nó ly tất cả, ly văn tự, ly ngôn thuyết, ly tâm duyên. Người nói được pháp tánh phải là người thành thạo diễn đạt nghĩa lý của chữ bất và vô. Đại Mục Kiền Liên là thanh văn chủng tánh chưa hiểu diệu lý. Chư pháp không tướng, bất sanh, bất diệt, bất cấu, bất tịnh, bất tăng, bất giảm. Chưa hiểu được vô sắc, vô thọ, vô tưởng, vô hành, vô thức, vô nhãn, nhĩ, tỷ, thiệt, thân, ý. Người thể nhập diệu lý đó, khi thuyết pháp thường thuyết pháp như. Bồ Tát Duy Ma Cật muốn Ngài Đại Mục Kiền Liên truyền đạt pháp như cho mọi người. Có vậy người nghe pháp mới được lợi ích lớn. Thứ hai nhỏ. Theo Bồ Tát Duy Ma Cật, nhìn đối tượng, nhận xét căn cơ là một chi tiết không thể thiếu của vị Pháp Sư. Phải quán cơ rồi mới nên thuyết pháp. Thuyết đúng đối tượng, pháp đó mới đem lại lợi ích cho người nghe. Người nói thì đền đáp được thâm ơn Phật. Thứ ba La Mã, vấn đề khuất thực. Đức Phật gọi ông Đại Ca Diếp đến và bảo, Đại Ca Diếp, thầy hãy đến thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật, ông ấy đang có bệnh. Ông Ca Diếp thưa, Bạch Thế Tôn, con không dám lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh ông Duy Ma Cật. Bạch Thế Tôn, vì con nhớ trước đây, một hôm nọ con đi khuất thực trong một xóm nghèo. Ông Duy Ma Cật gặp và thuyết pháp cho con một thời pháp dài rằng, thưa Ngài Đại Ca Diếp, Ngài có tâm từ mà không phổ biến, chẳng bình đẳng đối với chúng sanh. Ngài chừa nhà giàu, tìm nhà nghèo để mà khuất thực. Thưa Ngài Đại Ca Diếp, hãy nên trụ ở pháp bình đẳng, khất thực theo thứ tự của xóm làng, không phải vì ăn mà khuất thực thì mới nên đi khuất thực. Nhằm hoại diệt cái thân tướng hòa hiệp này mà nhận lấy thức ăn nắm vắt đấy. Phải sử dụng cái lý tưởng không thọ nhận, mới thọ nhận thức ăn. Vào làng xóm, phải tưởng như đến chỗ không người, thấy sắc mà như đuôi, nghe thanh như nghe vang, ngửi hương như hít gió, nếm vị nhưng không phân biệt, thọ xúc như trí chứng, biết tướng của các pháp như huyễn, xưa vốn không sanh cho nên nay không có diệt. Còn nữa, thưa Ngài Đại Ca Diếp, có thể không cần rời bỏ bát tà mà được bát giải thoát. Ngay nơi tà pháp mà có thể nhập chánh pháp. Một chút thức ăn có thể đem bố thí cho tất cả, có thể cúng dường chư Phật và các hiền thánh, sau đó mới đáng ăn. Ăn bằng cách như vậy, sẽ không có phiền não, cũng không rời phiền não. Không dụng ý nhập định, cũng không dụng ý xả định. Không trụ thế gian, cũng không trụ niết bàn. Người thí chủ không có phước lớn, cũng không có phước nhỏ. Không thêm công đức, cũng chẳng mất công đức. Đấy là con đường vào Phật thừa đạo chân chính, không chần vờn khập khiễng ở cổ xe bé bỏng của thanh văn. Thưa Ngài Đại Ca Diếp, nếu được như thế mà ăn thì mới không luống uổng thức ăn của người thí chủ cúng dường. Bạch Thế Tôn, ông Ca Diếp thưa, lúc con nghe bài pháp ấy rồi, con được cái chưa từng có. Ngay lúc đó, con sanh tâm cung kính chư Bồ Tát một cách thân thiết chân thành. Vì con nghĩ rằng, ngoài địa vị Bồ Tát, không ai có thể có trí tuệ biện tài thâm diệu như thế. Thảo nào người nghe ai mà chẳng phát tâm vô thượng chánh đẳng chánh giác. Từ đó về sau, con không khuyên dạy ai học tu theo pháp của thanh văn Bích Chi Phật nữa. Vì lẽ đó, con không kham lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Trực chỉ. Khất thực là một hạnh trong 12 hạnh đầu đà. Sống đời sống khất thực có thể phải vũ được từng phần phiền não, cởi mở được một ít mối manh ràng buộc.
Giàu nghèo là chuyện của xã hội, của chúng sanh, ai có phần nấy. Nghèo không hẳn khổ, biết đạo đức, sống tri túc, nghèo cũng có thể an vui hạnh phúc. Thanh bần thường lạc là chuyện có thật. Giàu không hẳn vui, làm giàu bằng bất chánh, bất lương, bất nhân, bất nghĩa. Bên ngoài giàu, bên trong lo âu sợ sệt, đau khổ triền miên. Trọc phú đa ưu là chuyện có thật. Quan niệm giàu là người đầy đủ phước đức, được hưởng nhiều hạnh phúc là sai. Quan niệm nghèo là kẻ đáng thương, cần giúp đỡ để cho họ hưởng được phần nào hạnh phúc cũng sai. Người tu sĩ nhìn bằng tuệ nhãn, không đánh giá khổ vui qua hình thức sự nghiệp nghèo giàu. Bình đẳng là tiêu chuẩn đo đạo đức và quả chứng của người đạo sĩ. Tứ vô lượng tâm của Phật thể hiện tiêu chuẩn đó. Phải ban bố lòng từ bình đẳng như ánh sáng mặt trời chiếu xuống trần gian cho sinh linh vạn vật. Nhằm tạo phước đức cho người nghèo, lòng từ đó có đối tượng, ví như ánh sáng của chiếc đèn pin. Ý niệm năng độ, sở độ, hành vi năng thí, sở thọ còn, thì quả Bồ Đề vô thượng hy vọng còn lâu. Quan điểm khất thực của Bồ Tát, ăn là phụ, giáo hóa chúng sanh là chánh. Tạo phước cho chúng sanh là phụ, dạy cho chúng sanh thành Phật là chánh. Thuyết pháp cho chúng sanh là phụ, đoạn trừ vô minh phiền não cho mình là chánh. Dạy cho chúng sanh thành Phật là phụ, bồi dưỡng trí tuệ Phật cho mình là chánh. Pháp liễu nghĩa thượng thừa, không chủ trương cúng dường để được phước đức, cũng không chủ trương chú nguyện ban phước đức cho người cúng dường. Chủ trương người thí, người nhận đều là xứng tánh khởi tu, tùy thuận pháp tánh. Người thí và người nhận đều thành Phật, đến đó mới đạt mục tiêu. Thứ tư La Mã, lại vấn đề khất thực. Đức Phật gọi ông Tu Bồ Đề bảo: hiện giờ trưởng giả Duy Ma Cật đang bị bệnh. Tu Bồ Đề, thầy hãy đi thăm bệnh ông ấy. Số 1 nhỏ: ông Tu Bồ Đề thưa: bạch Thế Tôn, con không kham lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh ông Duy Ma Cật. Bởi vì trước đây có lần đi khất thực, con ghé nơi nhà ông. Lúc bấy giờ ông lấy bình bát của con xớt đầy một bát cơm và nói với con rằng: thưa ngài Tu Bồ Đề, người khất thực ở nơi vật thực có tâm bình đẳng, ở nơi các pháp cũng có tâm bình đẳng. Ngược lại, ở nơi các pháp có tâm bình đẳng, ở nơi vật thực cũng có tâm bình đẳng. Khất thực được như thế, người khất thực mới xứng đáng nhận lấy vật thực của người thí chủ cúng dường. Số 2 nhỏ: thưa ngài Tu Bồ Đề, không cần đoạn trừ dâm nộ si, mà cũng không tùy thuận với dâm nộ si. Không cần hủy hoại thân này, mà vẫn tùy thuận tướng nhất. Nhất chơn pháp giới. Không cần diệt si ái, mà cũng có giải thoát. Ngay nơi tướng ngũ đạo mà được giải thoát. Không mở cũng không cột. Không học hạnh tứ đế. Không phải không học hạnh tứ đế. Không đắc quả. Không phải không đắc quả. Không phải phàm phu. Không phải xa rời pháp phàm phu. Không phải thánh nhân. Không phải không thánh nhân. Dù thành tựu tất cả pháp mà rời ngoài cái tướng của tất cả pháp. Được vậy mới nên nhận lấy vật thực của người cúng dường. Số 3 nhỏ: còn nữa, thưa ngài Tu Bồ Đề, không cần tìm gặp Phật, không cần nghe pháp Phật. Bọn lục sư ngoại đạo, Phú Lâu Na Ca Diếp, Mạc Già Lê Câu Sa Lê Tử, Sang Xà Dạ Tỳ La Chi Tử, A Kỳ Gia Xí Xá Khâm Bà La, Ca La Câu Đà Ca Chiên Viên, Ni Kiền Đà Nhã Đệ Tử, bọn đó phải là thầy của ngài. Thưa ngài Tu Bồ Đề, ngài hãy y chỉ vào họ mà xuất gia. Họ đọa địa ngục, ngài cũng đọa theo. Được vậy mới xứng đáng thọ nhận vật thực của thí chủ cúng dường. Số 4 nhỏ: còn nữa, thưa ngài Tu Bồ Đề, cứ xông pha trong các thứ tà kiến, không cần tránh né để đến niết bàn. Phải ở ngay trong bát nạn, không được không nạn. Nhập cuộc với phiền não, xa lìa pháp thanh tịnh đi. Ngài được tam muội vô tránh tất cả chúng sanh, cũng được tam muội đó. Người thí chủ của ngài không được gọi là gieo giống phước điền. Kẻ cúng dường ngài đọa trong 3 đường ác. Họ là một cánh tay của bọn ma khuấy rối. Ngài cùng các bọn ma và các trần lao không hơn kém. Đối
đối với tất cả chúng sanh phải có tâm oán, chê báng Phật, hủy mạ Pháp, không làm tăng và không cần niết bàn. Nếu Ngài được như thế thì mới xứng đáng nhận lấy vật thực cúng dường. Bạch Thế Tôn, Ngài Tu Bồ Đề thưa, khi nghe những điều đó, tâm trí con mờ mịt, không còn biết phải nói lời gì, và không biết phải đối đáp ra sao. Con bèn để bình bát xuống và muốn mau được đi khỏi nhà ông Duy Ma Cật. Như đoán được ý con, ông Duy Ma Cật nói tiếp: Thưa Ngài Tu Bồ Đề, Ngài cứ nhận lấy bát cơm đi, đừng sợ. Ngài nghĩ thế nào? Giả như Đức Như Lai hóa hiện ra một người, đem những điều như thế đàm luận với Ngài, thì Ngài có sợ chăng? Không sợ, Bạch Thế Tôn, con đáp như thế. Ông Duy Ma Cật lại nói tiếp: Tất cả Pháp như huyễn như hóa, Ngài không nên có ý sợ sệt. Tất cả ngôn thuyết cũng là huyễn hóa. Bậc trí giả không dính mắc văn tự, cho nên không có gì. Vì tánh của văn tự vốn không. Hiểu được rằng văn tự vốn không có tánh, thì người đó được giải thoát. Vì cái tướng giải thoát chính là tướng các Pháp vậy. Bạch Thế Tôn, ông Tu Bồ Đề thưa, sau khi trưởng giả Duy Ma Cật nói thời Pháp ấy rồi, có 200 vị thiên tử được Pháp nhãn thanh tịnh. Do vậy, con không kham lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh ông Duy Ma Cật. Trực chỉ số 1 nhỏ. Ngài Đại Ca Diếp khất thực bỏ nhà giàu, tìm nhà nghèo đã sai. Ngài Tu Bồ Đề bỏ nhà nghèo, tìm khất thực nhà giàu, lý lẽ càng không đúng. Bỏ giàu tìm nghèo, biểu lộ tính chấp trong việc làm. Bỏ nghèo tìm giàu, biết đâu đó là thứ chứng bệnh phổ biến của chúng sanh. Dù là tính chấp hay là chứng bệnh, cũng là cái không nên có của một đạo sĩ. Phải vận dụng tâm bình đẳng, thực hiện tứ vô lượng tâm, đi con đường trung đạo, noi dấu chân Phật mà đi. Giàu nghèo là chuyện của chúng sanh, người đạo sĩ không tham dự lo cái lo đó. Người đạo sĩ có cái lo riêng, kể từ lúc thế phát xuất gia hành đạo. Nội cần khắc niệm chi công, ngoại hoằng bất tránh chi đức. Đó là mối lo chánh đáng của một đạo sĩ. Số 2 nhỏ. Thâm ngộ thật tướng là vấn đề then chốt đối với một đạo sĩ. Không thâm ngộ thật tướng, dù có nói tu thế này, đoạn thế kia, trừ như thế nọ, chỉ là hí luật. Bất trừ vọng tưởng, bất cầu chơn. Thâm nhập thật tướng, người đạo sĩ đối diện với tất cả, không né tránh, không trốn chạy, không dụng công đoạn, không gắng sức trừ. Số 3 nhỏ. Gặp Phật qua 32 tướng tốt, gặp Phật qua giọng thuyết pháp hay, chưa hẳn đã gặp được Phật Như Lai. Gặp Như Lai viên giác diệu tâm mới thật gặp được Phật và mới nghe được pháp Phật. Trâu sắt không sợ tiếng rống của sư tử, người nòm không có ý bắt chim vẽ. Thể nhập thật tướng, còn ngu si đâu nữa để kỳ thị với bọn ngoại đạo luật sư. Ngũ uẩn thân hợp tan như mây nổi, tham sân si chìm nổi như bọt bèo, thì ai tạo nghiệp ai chịu khổ. Số 4 nhỏ. Không đoạn vọng chẳng cầu chơn, vì vọng chơn cả hai đều vọng. Ở trong nước đừng nhập công kiếm nước, đứng trên non chớ phí sức tìm non. Ở trong phiền não mà nhận lấy Bồ Đề, ở trong sanh tử thọ hưởng niết bàn tự tại. Được như thế, người đạo sĩ xứng đáng nhận lấy thức ăn, và mục đích khất thực mới đạt yêu cầu. Số 5 La Mã. Lại vấn đề thuyết pháp. Đức Phật gọi ông Phú Lâu Na Di Đa La Ni Tử đến bảo: Phú Lâu Na, ông hãy đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Ông Phú Lâu Na thưa: Bạch Thế Tôn, con không dám lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh ông ấy. Bạch Thế Tôn, trước đây vào một hôm nọ, con ở trong khu rừng Đại Lâm, cùng với một số tân học tỳ kheo ngồi dưới bóng mát của một cây cổ thụ. Lúc con đang thuyết pháp dạy cho số tỳ kheo tân học, tình cờ trưởng giả Duy Ma Cật đến nói với con: Thưa Ngài Phú Lâu Na, trước hết Ngài phải nhập định quán xét tâm tánh của các vị tỳ kheo, rồi sau đó hãy thuyết pháp. Thưa Ngài Phú Lâu Na, Ngài không nên đem thức ăn thiêu bẩn mà đựng trong chén ngọc đĩa vàng. Ngài phải biết ý niệm của các vị tỳ kheo đang nghĩ tưởng gì, nhiên hậu sẽ thuyết pháp. Không nên sử dụng một thứ nhìn đồng nhất
rồi cho rằng lưu ly và thủy tinh là một. Ngài chưa biết căn cơ chủng tánh của chúng sanh thì đừng đem pháp tiểu thừa mà dạy cho họ. Họ vốn không có ghẻ, đừng làm cho lỡ loét một con người. Họ muốn đi đại lộ, đừng chỉ cho họ ngõ hẹp quanh co. Ngài đừng đem nước biển đựng vào dấu chân trâu, đừng lấy ánh sáng mặt trời mà đọ với ánh lập lòe của đom đóm. Thưa Ngài Phú Lâu Na, các vị tỳ kheo ấy đã phát tâm đại thừa từ lâu, khoảng giữa họ quên đi tâm ý đó. Tại sao Ngài lấy pháp tiểu thừa hướng dẫn cho họ làm chi? Tôi nghĩ rằng thứ trí tuệ của hàng tiểu thừa nhỏ nhen cạn cợt chẳng khác người đuôi. Họ không thể phân biệt được ai độn căn, ai lợi căn trong số chúng sanh. Tâm họ vốn còn trong trắng. Bấy giờ ông Duy Ma Cật liền nhập tam muội truyền một lực tĩnh tâm, khiến cho các vị tỳ kheo kia tự biết túc mệnh của mình, rằng họ đã từng trồng sâu gốc rễ phước ở 500 Đức Phật từ thuở xa xưa. Mọi người tự xoay về quả vô thượng chánh đẳng chánh giác. Thoạt nhiên, họ liền trở lại tâm đại thừa vốn có. Lúc bấy giờ các tỳ kheo ấy đảnh lễ dưới chân ông Duy Ma Cật. Sau thời pháp của trưởng giả Duy Ma Cật, các vị tỳ kheo ấy không còn thoái chuyển đối với ngôi vị vô thượng chánh đẳng chánh giác. Bạch Thế Tôn, ông Phú Lâu Na thưa, qua sự kiện đó con nghĩ rằng hàng thanh văn không thể quán xét căn tánh của người thì không nên thuyết pháp. Do vậy, hôm nay con không dám lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh ông Duy Ma Cật. Trực chỉ, như ta đã biết, pháp có pháp liễu nghĩa và bất liễu nghĩa, có pháp đại thừa và tiểu thừa, có pháp cứu cánh và pháp phương tiện. Thế nên thuyết pháp cần phải quán căn cơ, nhìn đối tượng. Hồi tại thế, Đức Phật thường vận dụng tứ tất đàn mỗi khi thuyết pháp. Do vậy, pháp Phật có ngũ thừa. Ngài Phú Lâu Na thuyết pháp không phải sai pháp nhưng sai đối tượng. Sai đối tượng, người nghe không có kết quả, pháp đúng trở thành sai. Chiếc áo trắng khi đã nhúng chàm, chiếc áo sẽ không còn nhuộm màu đẹp hơn được nữa. Nhuộm tâm hồn người ta bằng màu sắc tiểu thừa là làm bẩn một tâm hồn trong trắng. Cầu thần khấn quỷ, van cô lại cậu, truyền bá thứ đức tin đó lại càng tệ lậu hơn nhiều. Người trí gọi đó là mê tín. Người ta có khả năng đi đại lộ, không nên chỉ ngõ hẻm quanh co, chỉ sai đường làm chậm trễ bước tiến của người đi. Ơn không ra ơn mà có thể còn là một cái tội. Tất cả chúng sanh đều có Phật tánh thì tất cả chúng sanh đều có chủng tánh đại thừa. Được hướng dẫn bằng pháp đại thừa thì hạt giống đại thừa sẽ phát triển. Tu mà cầu phước báo là chưa biết giáo lý Phật. Được quả A-la-hán là phước báo ư? Được niết bàn an lạc là phước báo ư? Thành Phật là được phước báo ư? Nói bậy. Bồ đề niết bàn là tự tánh vốn có của tất cả mọi người. Ở địa vị thánh nó không tăng thêm, ở phàm phu nó không giảm bớt. Nước trong trăng hiện, mây đen tan, trời xanh hiện, phiền não vô minh hết, Phật tánh hiện. Tất cả quả vị chứng đắc không ai ban cho, bồ đề niết bàn không do Phật thưởng. Nói phước báo là nhằm dẫn dụ những người sơ cơ, đó là phương tiện ở trong phương tiện. Số 6 La Mã, thuyết pháp yếu. Đức Phật gọi ông Ca Chiên Viên bảo: Ca Chiên Viên, thầy hãy đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Số 1 nhỏ. Ông Ca Chiên Viên thưa: Bạch Thế Tôn, trước kia con đã từng được nghe Phật nói pháp yếu cho các tỳ kheo. Hôm nọ con cùng các tỳ kheo hội họp lại, con bèn trùng tuyên diễn nói lại về ý nghĩa vô thường, khổ, không, vô ngã và tịch diệt. Lúc bấy giờ, trưởng giả Duy Ma Cật đến nói với con rằng: Số 2 nhỏ. Thưa Ngài Ca Chiên Viên, Ngài không nên dùng tâm hành sanh diệt mà nói pháp thật tướng. Thưa Ngài, các pháp không sanh không diệt, đó là nghĩa vô thường. Ngũ ấm rỗng không, không có điểm sanh khởi, đó là nghĩa khổ. Các pháp rốt ráo không, không có nguồn gốc, đó là nghĩa không. Ngã và vô ngã không hai, đó mới là nghĩa vô ngã. Các pháp xưa không sanh, nay không diệt, đó là nghĩa tịch diệt. Sau khi ông Duy Ma Cật diễn nói về những pháp yếu đó, các tỳ kheo tâm được cởi mở. Vì vậy hôm nay,
con không dám lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Cực chỉ. Học Phật phải tập nhìn vạn pháp qua hai mặt. Thuyết pháp cũng vậy. Pháp có pháp tánh và pháp tướng. Chưa ngộ nhập thật tướng, chỉ nói được pháp tướng. Thể nhập thật tướng mới nói được pháp tánh. Thấy vạn pháp thật có, cho nên thấy vạn pháp vô thường. Thấy cái ta thật có, cho nên thấy cái ta vô ngã. Muốn ngã và ngã sở trường cửu, cho nên thấy vạn pháp giai không. Thấy phiền não là thật, cho nên thấy tịch diệt niết bàn. Vô thường, khổ, không, vô ngã, tịch diệt. Ông Phú Long Na càng diễn giải tỉ mỉ chi ly, càng chứng tỏ tâm ông bị dính mắc càng nhiều. Thật tướng vạn pháp là chơn thường, vì các pháp sanh không thật sanh, các pháp diệt không thật diệt. Sanh diệt là hiện tượng tùy duyên. Nhìn bên mặt pháp tướng, không sanh không diệt là thật tướng các pháp. Nhìn bên mặt pháp tánh. Vì thật tướng, vô tướng. Vì thấy vạn pháp sanh diệt, vô thường cho nên khổ. Vì thấy vô thường, khổ cho nên thấy vạn pháp không. Vì thấy vô thường, khổ, không cho nên thấy vạn pháp vô ngã. Vì thấy vạn pháp vô thường, khổ, không, vô ngã, cho nên thấy tịch diệt niết bàn, cầu mong chứng đắc. Nhìn qua cái nhìn pháp nhãn của Thanh Văn là thế. Nhận biết thật tướng vạn pháp không sanh không diệt, cho nên biết vạn pháp thường. Vì biết vạn pháp thường cho nên có chơn lạc. Vì biết vạn pháp chơn thường chơn lạc, cho nên có chơn ngã. Vì biết vạn pháp chơn thường chơn lạc chơn ngã, cho nên có chơn tịnh. Với tuệ nhãn của Bồ Tát thì vạn pháp chơn thường chơn lạc chơn ngã chơn tịnh. Nhìn vạn pháp chơn thường chơn lạc chơn ngã chơn tịnh thì niết bàn tịch diệt còn dùng vào đâu mà cầu mong chứng với đắc. Nhằm xiển dương thật tướng vô tướng của các pháp, Bồ Tát Duy Ma Cật tung đòn đối trị tất đàn để khủng bố tư tưởng tiểu thừa của ông Ca Chiên Viên. Các pháp không sanh không diệt là vô thường. Ngũ uẩn giai không là khổ. Ngã và vô ngã không hai là vô ngã. Các pháp xưa không sanh, nay không diệt là tịch diệt. Số 7 La Mã. Vấn đề thiên nhãn. Đức Phật gọi ông A Na Luật bảo: A Na Luật, thầy hãy đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Ông A Na Luật thưa: Bạch Thế Tôn, con không kham lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Bởi vì con nhớ một hôm nọ, con đang kinh hành, bấy giờ có vị Phạm Vương tên là Nghiêm Tịnh và hàng ngàn Phạm Vương khác phóng hào quang đến chỗ con, dập đầu làm lễ và hỏi con rằng: Thưa Ngài A Na Luật, thiên nhãn Ngài chứng được, có thể quan sát thấy được bao xa? Bạch Thế Tôn, con trả lời với Phạm Thiên Vương rằng: Thiên nhãn của tôi trông thấy cõi tam thiên đại thiên thế giới của Đức Phật Thích Ca, như xem trái quýt để trên bàn tay. Bạch Thế Tôn, lúc bấy giờ trưởng giả Duy Ma Cật đến hỏi con: Thưa Ngài A Na Luật, thiên nhãn của Ngài khi thấy có khởi tướng tác ý hay không có tác ý? Giả sử có khởi tướng tác ý, thì giống như cái thấy của bọn người ngoại đạo được ngũ thông, còn như không khởi tướng tác ý là vô vi, lẽ ra không có thấy. Bạch Thế Tôn, lúc đó con chẳng biết nói gì, đành im lặng. Các Phạm Thiên thì được sự khinh an chưa từng có. Họ bèn làm lễ ông Duy Ma Cật và hỏi: Thưa trưởng giả, trên đời này có ai là người được chơn thiên nhãn? Ông Duy Ma Cật đáp: Chỉ có Phật Thế Tôn là người được chơn thiên nhãn, thường ở trong chánh định và thấy tất cả cõi nước chư Phật không có tướng hai. Bấy giờ, Nghiêm Tịnh Phạm Vương và 500 Phạm Thiên Vương quyến thuộc đều phát tâm vô thượng chánh đẳng chánh giác, tất cả lễ lại dưới chân ông Duy Ma Cật và thoạt nhiên biến mất. Vì duyên cớ đó, con không dám lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh ông Duy Ma Cật. Trực chỉ. Nhục nhãn ngại phi thông, thiên nhãn thông phi ngại. Pháp nhãn quan nhất thế, tuệ nhãn liễu tri không. Phật nhãn thể dụng đồng. Thiên nhãn của Ngài A Na Luật do tu chứng, thiên nhãn của các Phạm Thiên Vương do quả báo.
Thiên nhãn của chư thiên do báo đắc, sử dụng tự nhiên không cần tác tướng. Thiên nhãn của Ngài A Na Luật do chứng đắc, khi sử dụng có tác tướng. Tác tướng tức là khởi ý dụng công. Dù báo đắc hay chứng đắc, thiên nhãn vẫn là thiên nhãn. Biết rộng là tối cần, thấy xa chưa quan trọng. Thấy để mà thấy, dù thấy gần thấy xa cũng vậy thôi. Thấy và biết toàn diện, thấy biết tận nguồn gốc vạn pháp, đó là chân thiên nhãn. Với chân thiên nhãn, nhìn pháp giới bất nhị không có tướng hai. Cần phải tu học, nhìn pháp giới không có tướng hai ấy. Đem thiên nhãn chứng đắc so sánh với thiên nhãn báo đắc, rốt cuộc chỉ là hí luận. Mừng rằng mình được thiên nhãn, hãy coi chừng Ngài trở thành ngoại đạo tà kiến không xa. Số 8 La Mã, giảng luật. Đức Phật gọi ông Ubali bảo: Ubali, thầy hãy đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Ông Ubali thưa: Bạch Thế Tôn, con không kham lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh ông Duy Ma Cật. Bạch Thế Tôn, con còn nhớ một lần nọ, có 2 vị tỳ kheo lỡ phạm luật hạnh. Họ lấy làm xấu hổ, không dám đem việc ấy ra thưa với Phật, mà đến hỏi con rằng: Thưa Ngài Ubali, 2 chúng tôi đã lỡ phạm luật hạnh. Chúng tôi lấy làm xấu hổ, không dám đến thưa với Phật. Vậy xin Ngài hãy chỉ giáo cho chúng tôi phải làm gì để xóa hết được lỗi ấy. Bạch Thế Tôn, ông Ubali thưa: Con liền như luật mà giải đáp, rằng tứ khí thì tẩn xuất, tội tăng tàn thì bất cộng trú. Bấy giờ ông Duy Ma Cật đến bảo con rằng: Thưa Ngài Ubali, Ngài đừng làm tăng tội cho 2 vị tỳ kheo kia. Hãy dừng ngay cách phán xử luật nghi của Ngài đi. Thưa Ngài Ubali, tánh của tội không ở trong, không ở ngoài, không ở chặng giữa. Đức Phật đã từng dạy: Tâm cấu cho nên chúng sanh cấu, tâm tịnh thì chúng sanh tịnh. Tâm cũng không ở trong, không ở ngoài, không ở chặng giữa. Tâm vốn đã như, tội cấu cũng như, và các pháp cũng như. Tất cả không vượt ngoài tánh như. Cũng như Ngài, trong khi Ngài sử dụng cái tướng của tâm giải thoát, vậy lúc đó tâm Ngài còn có cấu không? Không. Bạch Thế Tôn, con đáp như thế. Ông Duy Ma Cật giảng tiếp: Tâm của tất cả chúng sanh cũng giống như vậy, vốn không có tướng cấu. Vọng tưởng là cấu, không vọng tưởng là tịnh. Điên đảo là cấu, không điên đảo là tịnh. Chấp ngã là cấu, không chấp ngã là tịnh. Thưa Ngài Ubali, tất cả pháp sanh diệt không dừng, như huyễn hóa, như điện chớp, không có chờ nhau. Cho đến trong một niệm cũng không dừng trụ. Các pháp đều do vọng thấy như chim bao, như ngấn nước giữa cơn nắng gắt, như trăng đáy nước, như bóng trong gương. Tất cả đều do vọng tưởng sanh ra. Người nào biết kỹ những việc đó mới là người trì luật chân chính. Người nào hiểu rõ những điều đó mới là người luận giải pháp luật đúng ý Phật. Bạch Thế Tôn, ông Ubali thưa: Sau phút giây lãnh hội pháp ngữ hùng hồn siêu việt của ông Duy Ma Cật, 2 vị tỳ kheo bèn tán thán: Ôi thượng trí thai, Ngài Ubali không bằng được. Đấy mới là người trì luật tối thượng. Đấy mới là người luận giải luật đệ nhất. Tuyệt diệu thay, không còn ngôn từ tán thán cho vừa. Bạch Thế Tôn, ông Ubali thưa: Lúc đó, con cũng cảm kích và xúc động. Con nghĩ rằng, ngoài Đức Như Lai ra, chưa có một vị Thanh Văn Bồ Tát nào có biện tài lạc thuyết vô ngại của một bậc trí tuệ thông đạt tuyệt luân như vậy. Bạch Thế Tôn, khi bấy giờ 2 vị tỳ kheo kia dứt trừ mọi hoang mang sợ sệt và dũng mãnh phát tâm vô thượng chánh đẳng chánh giác. Vì duyên cớ đó, con không dám lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh ông Duy Ma Cật. Trực chỉ: Tội lỗi không có tánh cố định, cũng như phiền não vô minh không có tánh cố định. Lỡ làm sai, biết là sai thì tội tự đã giảm khinh. Biết tội sắc tâm hổ thẹn, tội đó phải được xem như hết. Tội tánh bổn không. Tội không ở trong, không ở ngoài, không ở chặng giữa. Tâm tạo tội cũng không ở trong,
không ở ngoài, không ở chặng giữa. Tội tòng tâm khởi, tòng tâm diệt. Tâm cũng như, tội cũng như, vạn pháp cũng như, giải thoát cũng như. Tìm tâm trong ba thời không có, tâm như. Tìm tội trong ba thời không có, tội như. Tìm pháp trong ba thời không trụ, pháp như. Tìm thứ giải thoát trong ba thời không có, giải thoát như. Như tức như, cũng tức chơn như. Muốn đánh đổ phá hoại, không phá hoại được. Muốn xây dựng bồi bổ, không bồi bổ được. Như là tánh viên mãn tự nhiên, tánh ly ngôn thuyết. Tất cả pháp sanh diệt không dừng, như huyễn như hóa, tội cấu cũng vậy. Không linh hoạt trong nguyên tắc, khai, gián, trì, phạm, vô tình tăng tội cho người thêm nặng. Số 9 La Mã. Vấn đề xuất gia. Bấy giờ Đức Thế Tôn gọi La Hầu La bảo: La Hầu La, thầy nên đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Ông La Hầu La thưa: Bạch Thế Tôn, con không kham lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh trưởng giả, bởi vì trước đây có lần các trưởng giả tử trong thành Tỳ Gia Ly đến chỗ con, cúi đầu làm lễ và hỏi con rằng: Thưa Ngài La Hầu La, Ngài là con của Phật, Ngài bỏ địa vị chuyển luân Thánh Vương đi xuất gia hành đạo. Vậy xin hỏi, việc xuất gia đó có được lợi ích gì? Bạch Thế Tôn, con vì các trưởng giả tử nói rõ về cái lợi và công đức của việc xuất gia. Bấy giờ ông Duy Ma Cật đến nói với con rằng: Số 1 nhỏ. Thưa Ngài La Hầu La, Ngài không nên nói về cái lợi và cũng không nên nói về công đức của việc xuất gia. Vì sao? Bởi vì không có lợi, không có công đức mới xuất gia. Bởi vì xuất gia thuộc về Pháp vô vi. Pháp vô vi không có lợi và không có công đức. Thưa Ngài La Hầu La, luận về xuất gia là không kia, không đây, không có cái giữa. Rời 62 thứ kiến chấp mà ở chỗ Niết Bàn. Là việc của người trí cảm nhận, bậc thánh thường hành, hàng phục các ma, cứu độ ngũ đạo, thanh tịnh ngũ nhãn, thành tựu ngũ lực, làm chủ ngũ căn, không não hại người, xa lìa xấu ác, dẹp các ngoại đạo, vượt khỏi các giả danh, ra khỏi bùn lầy phiền não, không có người buộc, không có ngã sở hữu, không có cái sở thọ, lòng không khát vọng, giữ ý an vui, thuận theo thiền định, xa rời các lỗi lầm. Nếu được như thế, chính là chân xuất gia. Tiếp theo, ông Duy Ma Cật nói với các trưởng giả tử. Số 2 nhỏ. Các vị hãy ở trong chánh pháp và nên xuất gia trong chánh pháp, bởi vì người sanh ra trong đời gặp được Phật là rất khó. Các trưởng giả tử nói: Thưa cư sĩ, chúng tôi nghe Phật nói rằng nếu cha mẹ không cho thì không được xuất gia. Đúng vậy, ông Duy Ma Cật đáp. Nhưng các trưởng giả tử đừng lo, khi nào các vị phát tâm vô thượng chánh đẳng chánh giác, thì chính lúc đó được xem như xuất gia rồi, và đã thọ giới cụ túc rồi. Khi bấy giờ có 32 vị trưởng giả tử phát tâm vô thượng chánh đẳng chánh giác. Bạch Thế Tôn, vì duyên cớ ấy, con không dám lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh. Trực chỉ. Xuất gia mục đích không phải vì lợi, cũng không phải vì công đức. Lợi và công đức chỉ để nói với người có trí bậc hạ và bậc trung. Bậc thượng trí vừa nghe đã biết sai từ cơ bản. Số 1 nhỏ. Xuất gia là ra khỏi nhà tam giới, nhà phiền não, tham sân si mạng. Mục đích tối hậu là đến bảo sở Bồ Đề, Niết Bàn vô thượng. Xuất gia là pháp vô vi, không được nói lợi, không được đề cập công đức. Xuất gia là việc của người trí cảm nhận, của bậc thánh thường hành. Số 2 nhỏ. Xuất gia là quý, phải xuất gia theo chánh pháp, sống đúng chánh pháp, đó là thân xuất gia, tâm xuất gia. Xuất gia đúng chánh pháp, sống không đúng chánh pháp, đó là thân xuất gia, tâm không xuất gia. Các trưởng giả tử chưa có điều kiện xuất gia, hãy phát tâm cầu vô thượng Bồ Đề. Kể từ phút phát tâm, xem như xuất gia rồi, thọ cụ túc giới rồi, đó là tâm xuất gia,
thân không xuất gia. Số 10 La Mã. Như Lai bệnh. Đức Phật gọi ông A Nan và bảo: A Nan, thầy hãy đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Số 1 nhỏ. Ông A Nan thưa: Bạch Thế Tôn, con không kham lãnh trách nhiệm đi thăm bệnh trưởng giả, bởi vì trước đây có lần Như Lai trong người hơi có chút bệnh, phải cần dùng sữa. Con mang bình bát đến đứng trước nhà của một đại Bà La Môn để xin. Bấy giờ trưởng giả Duy Ma Cật đến nói với con rằng: Thưa ngài A Nan, ngài làm gì mang bình bát đến đứng ở đây sớm thế? Con đáp rằng Như Lai trong người hơi có bệnh, cần phải dùng sữa. Tôi đến đây hóa duyên xin sữa cho Như Lai. Ông Duy Ma Cật nói: Thôi A Nan, ngài đừng nói như vậy. Thân Như Lai là thân kim cang, các xấu ác đã hết, chứa nhóm tất cả công đức thiện, nào có bệnh tật não hại gì. Hãy im và đi đi. Ngài đừng nói như vậy là phỉ báng Như Lai đó. Đừng để cho người ngoài họ nghe được những lời bất kính đó. Đừng để cho các hàng chư thiên đại oai đức và các Bồ Tát ở các cõi tịnh độ khác nghe được những lời ấy. Số 2 nhỏ. Thưa ngài A Nan, Chuyển Luân Thánh Vương chỉ có phước đức chút ít mà còn không bệnh, huống chi Như Lai là thân kim cang hội tụ vô lượng phước đức. Hãy đi đi, ngài A Nan, đừng để chúng tôi phải chịu sự xấu hổ đó. Hàng ngoại đạo phạm chí họ nghe được những điều đó, họ sẽ nghĩ gì về một bậc thầy của chúng ta? Bản thân một vị thầy có bệnh mà không thể tự cứu thì làm sao cứu bệnh cho ai? Ngài hãy âm thầm đi nhanh đi, đừng để lộ ra cho người ngoài nghe biết. A Nan, ngài nên biết rằng thân của Như Lai là pháp thân, không phải thân do tư dục. Phật là bậc Thế Tôn vượt ngoài tam giới. Thân Phật vô lậu, vì các lậu đã hết. Thân Phật vô vi, không đối đãi với các số. Thân như thế thì còn có bệnh gì? Bạch Thế Tôn, ông A Nan thưa: Lúc đó con rất là xấu hổ, nghĩ rằng con được hầu bên Phật, há lại nghe lầm ư? Liền đó con tự nghe có tiếng trong không trung vọng đến: A Nan, lời cư sĩ như thế là đúng, nhưng vì Phật xuất hiện trong đời ngũ trược ác thế thị hiện ra việc làm như vậy nhằm hóa độ chúng sanh. A Nan, ông hãy đi xin sữa, đừng có hổ thẹn. Bạch Thế Tôn, ông A Nan thưa: Ông Duy Ma Cật có sức trí tuệ biện tài vô ngại như thế, con không dám lãnh trách nhiệm đến thăm bệnh. Ngoài 10 vị đại đệ tử Thanh Văn này, còn có 500 vị nữa ở trước Phật đến trình bày duyên cớ đã từng gặp ông Duy Ma Cật trước kia. Tất cả đều xưng tán trưởng giả Duy Ma Cật và đồng thưa lên Phật rằng không dám đi thăm bệnh. Trực chỉ. Người Thanh Văn sử dụng pháp nhãn, nhìn vạn pháp chỉ thấy được pháp tướng. Bồ Tát nhìn vạn pháp bằng tuệ nhãn, biết suốt căn nguyên, thấy tột pháp tánh. Nhìn pháp chỉ thấy pháp tướng thì nhìn Phật cũng chỉ thấy Phật tướng. Thấy Phật tướng thì rõ ràng Phật có bệnh. Ông A Nan đi xin sữa là phải. Nếu chỉ biết có Phật tướng, tu sĩ dễ lạc tà đạo, không biết được Như Lai Phật. Số 2 nhỏ. Phải thâm ngộ pháp tánh mới nhận thức rõ pháp thân. Pháp thân Phật là bản thể của ứng thân Phật. Ứng thân Phật là tướng dụng của pháp thân. Pháp thân biến nhất thiết xứ, là thể bất sanh bất diệt, vô thỉ vô chung. Nhìn bằng tuệ nhãn sẽ thấy pháp thân Phật không hề có bệnh. Phải hiểu Phật qua pháp thân mới thật hiểu Phật. Ứng hóa thân chỉ là công cụ phương tiện của Như Lai. Nói là tiếng vọng trong không trung, người trí phải hiểu đó là tiếng lòng phản tỉnh của ông A Nan qua những giây phút tiếp thu hơi ấm lửa đại thừa. Người khơi dậy ngọn lửa trong đống tro tàn là ông Duy Ma Cật. Trở về với pháp tướng, nhớ Phật tướng. Ở tịnh xá mà ông A Nan phải tiếp tục đi xin sữa cho Phật dùng. Chương thứ 4. Bồ Tát. Số 1 La Mã. Vấn đề thọ ký. Số 1 nhỏ. Bấy giờ Đức Phật gọi Bồ Tát Di Lạc bảo: Di Lạc,
ông hãy đi thăm bệnh trưởng giả Duy Ma Cật. Bồ Tát Di Lặc thưa: Bạch Thế Tôn, con không kham nhận trách nhiệm đi thăm bệnh trưởng giả. Bởi vì trước đây, trong một hôm nọ, con vì Đâu Xuất Thiên Vương và một số chư thiên quyến thuộc, dạy cho họ về hạnh bất thối chuyển đối với quả vô thượng Bồ Đề. Bấy giờ, ông Duy Ma Cật đến bảo con rằng: Thưa Ngài Di Lặc, Thế Tôn thọ ký cho Ngài một đời sẽ thành vô thượng Bồ Đề. Vậy Ngài định dùng đời nào? Khi Ngài nhận sự thọ ký ấy, đời quá khứ, đời hiện tại hay đời vị lai ư? Nếu đời quá khứ thì quá khứ đã qua rồi, đời vị lai thì chưa đến. Đời hiện tại, có hiện tại nào lại không vận động biến chuyển? Có hiện tại nào tồn tại cố định? Đức Phật đã thường dạy: Này các tỳ kheo, ngay bây giờ các thầy vừa có sanh, vừa có lão, vừa có diệt vong. Hay là Ngài định sử dụng cái vô sanh mà cho rằng được thọ ký ư? Nói đến vô sanh tức là chánh vị. Đã là chánh vị thì không có vấn đề thọ ký, và cũng không có cái gọi là được quả vô thượng Bồ Đề. Thế thì làm sao Ngài Di Lặc lại được thọ ký một đời? Hết cuốn băng thứ nhất, xin nghe tiếp cuốn băng thứ hai.